Chào mừng các anh em đã đến và quay trở lại với Bình Phôi Studio. Review về Jude Bellingham, ngôi sao sáng giá trong giải ngân hàng Galacticos 3.0 chính là video lần này. Nếu bóng đá là một cuộc chiến, thì Bellingham chính là kẻ thống lĩnh tuyến giữa của đội bóng với khí chất của một chiến binh và sự lạnh lùng của một sát thủ. Mới chỉ 20 tuổi, thuộc biên chế một đội bóng hàng đầu thế giới, nhưng anh đã chơi bóng như một lão tướng đẳng cấp, biến mọi trận đấu thành sàn diễn của riêng mình. Bellingham là sự kết hợp hoàn hảo giữa sức mạnh, kỹ thuật và tư duy chiến thuật đỉnh cao. Từ thời còn ở Borussia Dortmund cho đến Real Madrid hiện tại, mỗi nơi anh ta đặt chân đến đều biến thành sân khấu để anh có thể tỏa sáng. Trong năm 2024, cậu bé đã có một mùa giải xuất sắc trong màu áo Real Madrid, góp phần quan trọng vào thành công của đội bóng Hoàng gia. Theo tờ The Sun, cậu bé đã ghi tổng cộng 23 bàn thắng trong 42 lần ra sân cho Real Madrid, bao gồm cả La Liga và Champions League. Cậu cũng đóng góp tới 13 lần kiến tạo, thể hiện vai trò quan trọng trong việc tạo cơ hội ghi bàn cho những đồng đội. Cùng với Real Madrid, Bellingham đã giành cú ăn ba lịch sử bao gồm La Liga, Champions League và FIFA Intercontinental Cup. Với những thành tích cá nhân, trong năm 2024, cậu bé đã xếp thứ 3 trong cuộc bầu chọn quả bóng vàng, trở thành cầu thủ người Anh đầu tiên lọt vào top 3 kể từ năm 2005, tức là sau thời kỳ của Steven Gerrard và Frank Lampard. Trong 10 trận gần nhất, Bellingham đã ghi tới 7 bàn, trong đó có 6 bàn được thực hiện chỉ bằng những pha chạm bóng trong vòng cấm địa, cho thấy khả năng dứt điểm sắc bén và sự hiệu quả trong những tình huống tấn công, và đặc biệt là kỹ năng chạy chỗ không bóng cực kỳ tốt. Những con số ấn tượng này không chỉ khẳng định về tài năng mà còn cho thấy tầm ảnh hưởng rất lớn của Jude Bellingham trong lối chơi của Real Madrid và bóng đá châu Âu trong năm 2024. Và dĩ nhiên, anh ta cũng có mặt trong đội hình tiêu biểu nhất và có cho mình mùa thẻ cao cấp nhất năm, đó chính là 25 Team of the Year. Về phần in-game, góp mặt ở mùa thẻ 25 TI lần này, Bellingham đã có cho mình phiên bản chất lượng toàn diện nhất từ trước tới nay, với việc được nâng cấp gần như tất cả trong bộ chỉ số của mình so với chính anh ta ở bản 24 Ti và 24 TS. Ở trong game, cậu bé được Nexon build cho một bộ thể hình khá đẹp ở vị trí tiền vệ trung tâm với chiều cao 1m86, cân nặng 75kg và thể hình trung bình, không còn coi mà cũng chẳng quá to cạch cồng kềnh. Cảm giác khi điều khiển cậu bé trong trận là khá đầm người nhưng lại rất dẻo dai, không hề dễ dàng bị đẩy ngã. Tuy nhiên gọi là châu bò kiểu toàn năng như những vị thần kiểu như Gullit thì cũng chưa tới, và có được sự dẻo dai và animation tốt như Zidane thì cũng không hẳn là có. Tốc độ là điểm được cải tiến rất nhiều so với những phiên bản trước đây của cậu bé. Điều này cũng giúp cho anh em dễ dàng thực hiện những pha đua tốc độ với đối phương ngay trong khi tấn công, hay kể cả so vai và đuổi bóng nữa. Pressing chặn đường chuyền cũng khá tốt. Điều này cũng thể hiện rõ ràng nhất đó là khi anh em xếp cậu bé ở vị trí tiền vệ tấn công CAM. Tiền vệ người Anh này sẽ có xu hướng là lao lên rất phù hợp để thả bóng xuống đằng sau hàng phòng ngự đối phương, đúng với đà băng lên của Bellingham, tạo ra một cơ hội để ghi bàn. Kế tiếp là khả năng dứt điểm, lại là một sự nâng cấp rõ rệt của cậu bé ở phiên bản này, vẫn có cho mình 2 chân 5 năm. Đầu ra bàn thắng của tiền vệ người Anh đã cải thiện rất nhiều so với những phiên bản 24 Ti và 24 TS trước đó, đặc biệt là so với phiên bản 24 TS. Bellingham lần này đã được tăng tới 4, 5 và 8 điểm ở các chỉ số dứt điểm, lực sút và sút xa. Điều này giúp tăng phần ổn định ở khâu kết thúc đường bóng, tăng uy lực cũng như là những cú vung chân của anh chàng này càng ngày càng nguy hiểm hơn. Tuy nhiên, nói là như vậy, anh em cũng cần phải nắn nót và chỉn chu, tránh để cậu bé dứt điểm ở những tư thế khó, bởi ở những pha bóng đó thì cậu bé này vẫn chưa thể có được một animation đủ tốt hay là đủ chuẩn như là các huyền thoại hoặc là những icon the moment trong game này, bởi vì chúng ta vẫn phải so sánh với những cầu thủ có mức lương tương đương, phải không nào? Bellingham cũng dễ bị nghiêng người và dễ bị tác động bởi những CB cao to ở trong những tư thế kiểu như vậy. Đó chính là lý do vì sao mà mình nói các bạn vẫn nên nắn nót khi mà sử dụng Jude Bellingham, chứ chưa hẳn là có thể thoải mái đá như là các cụ ITM đâu. Khả năng ZD của cậu bé mùa này khá tốt đấy nha, bóng đi căng, cuộn và rất hiểm. Tuy nhiên vẫn có đâu đó là sự thiếu ổn định. Khuyến khích các huấn luyện viên nên chỉnh bóng một chút, từ 1 đến 2 nhịp để đưa Bellingham vào vị trí thuận lợi rồi nó khai hỏa. Khả năng tranh chấp của Bellingham cũng đã có những sự cải thiện rất đáng kể ở mùa này, khi chủ động hơn trong những pha tống húc hay là vít tốc đuổi bóng. Pressing chặn đường chuyền của đội bạn cũng khá hay, nhưng anh em cũng nên lưu ý một chút, bởi vì cậu bé không quá mạnh trong những pha đọ sức tay đôi, cân nặng cũng chỉ có 75kg thôi mà.
nhất là với những vị thần ở tuyến giữa, bởi vì chúng ta biết rằng có rất nhiều người vẫn sử dụng Gullit, Ballack hay là những cầu thủ rất to cao như Yaya Toure chẳng hạn. Chính vì điều này khiến cho Bellingham ở trong những tình huống tranh chấp kiểu như vậy thì cũng không phải là cầu thủ có nhiều lợi thế. Khả năng dễ dắt bóng của Bellingham ở mùa giải này cũng tốt hơn khá nhiều so với những phiên bản tiền nhiệm trước đó, giúp cho các huấn luyện viên hoàn toàn có thể tự tin cầm bóng dè dắt. 4 sao skill ở mức thẻ cộng 1 cũng là khá đủ để có mọi người có thể quẩy skill cũng như là có được những skill cơ bản như YouTube ball roll qua người rất thành thạo phải không nào? Về khả năng chuyền chọt thì so với phiên bản gần nhất là 24 Ti và 24 TS, hơi tiếc thì cậu bé mùa này không có chỉ số ẩn thánh chuyền bóng, nhưng khả năng phân phối bóng của cậu bé vẫn cứ là ok. Và chúng ta cũng phải hiểu rằng thánh chuyền bóng thì thường là dành cho những hậu vệ hoặc là các tiền vệ đứng lùi xa như kiểu Toni Kroos chẳng hạn. Còn với một vị trí đã được ấn định là CAM thì có lẽ là thánh chuyền bóng cũng chẳng mấy khi có thể sử dụng và phát huy được. Tổng kết lại thì đây vẫn là một phiên bản rất ok cũng như là toàn diện nhất của Bellingham tính tới thời điểm hiện tại, và chắc chắn là trong tương lai với một việc là Real Madrid phềm quá là to cũng như là phong độ ngoài đời của Bellingham cũng rất tốt. Ngoài ra thì chúng ta cũng có thể để ý đến những giai đoạn đầu tiên mà Mbappé được đưa về Real Madrid. Khi mà anh này không hoàn toàn quen với vị trí đá tiền đạo cắm thì Bellingham thậm chí còn chạy chỗ thay cho Mbappé nữa. Điều đó cho thấy rằng IQ football của Bellingham là rất ổn. Chính vì vậy, càng ở những mùa thẻ tiếp theo thì có lẽ là khả năng sử dụng cũng như là sự nâng cấp của Bellingham sẽ càng tiến triển hơn nữa. Và đây là mùa giải mà các huấn luyện viên nên cho Bellingham đá ở vị trí CAM thay vì những vị trí thấp hơn. Đó chính là vị trí mà Bellingham thi đấu tốt nhất các bạn nhé. Với mức lương 32 và giá trên thị trường chuyển nhượng vào lúc này là rất cao, hơn 400.000 tỷ BP cho mức thẻ cộng 5, thì đó phải nói là con số quá đắt. Nó không xứng đáng để quý vị các bạn bỏ ra. Không phải vì Bellingham đá không hay mà đơn giản là vì nó quá đắt mà thôi. Đến một thời điểm nào đó mà nhà phát hành Arena Việt Nam có thể xả một giải TOTI ở mức thẻ cộng 5 nhiều hơn thì có lẽ là chúng ta sẽ được tiệm cận và đụng đến cậu bé nhiều. Còn thời điểm hiện tại, hầu như là những anh em nào phải thực sự có tiền thì mới có thể sở hữu được thẻ cầu thủ này ở mức thẻ cộng 5 các bạn nhé. Và trên đây là bài review đánh giá chi tiết về Jude Bellingham. Anh em thấy cậu bé 25 TOTI thế nào? Hay anh em thích mình làm những cầu thủ nào khác trong tương lai? Thì đừng ngần ngại để lại ý kiến của mình dưới phần bình luận nhé. Và nếu thấy hay thì hãy giúp cho bọn mình có thêm một like và một sub video. Sự ủng hộ của các bạn chính là niềm động lực to lớn cho Bình Phi Studio đó. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.